Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hana đã chia sẻ rất là nhiều cách làm món tráng miệng từ rau câu vừa ngon vừa đẹp. Tuần này, Hana chia sẻ thêm một cách làm món tráng miệng mà không cần phải tốn tiền mua khuôn. Thành phẩm thì rất là dễ thương, mà cách làm thì rất là nhanh và gọn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp cùng với Hana nhé. Hôm nay Hana sẽ làm món tráng miệng rau câu bằng nước trái cây. Cô bác, anh chị và các bạn có thể dùng bất cứ loại nước nào mình thích. Mình sẽ cho vào son 700ml nước trái cây. Vì nước này có vị chua chua nên Hana thêm khoảng 2 muỗng canh đường. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích ngọt thì mình có thể bỏ qua. Thêm vào 6g bột rau câu dẻo. Mình vừa khuấy mình vừa cho vào thì rau câu không bị vón cục. Nếu có thời gian thì mình sẽ ngâm rau câu khoảng 30 phút để hạn chế rau câu bị ra nước. Nếu không có thì mình bắt lên bếp, khuấy thêm một lần nữa và đậy nắp lại, nấu cho tới khi rau câu gần sôi. Khi rau câu đã bắt đầu gần sôi thì mình sẽ dỡ nắp ra, khuấy đều và nấu cho tới khi đường và rau câu tan hoàn toàn thì mình hớt bọt. Nấu thêm khoảng 5 phút nữa thì mình tắt bếp. Mình sẽ khuấy đều rau câu và để khoảng 5 phút cho rau câu nguội bớt, hoặc là cho tới khi rau câu còn hơi ấm tay thì mình sẽ chế rau câu vào chai đã chuẩn bị trước. Để tạo hình rau câu thì hôm nay Hana sử dụng bao tay loại silicone, loại có độ co giãn tốt. Mình sẽ sử dụng phần bao ngón tay của bao tay. Mình sẽ cắt khoảng 3 cái bao tay. Và quan trọng nhất là mình sẽ đi rửa cho thật là sạch, vì một chút mình đổ rau câu vào. Để rửa bao tay thì rất là đơn giản. Cho vào tô 500ml nước nóng. Thêm vào 1/2 muỗng cà phê muối nở baking soda, 1 muỗng canh giấm khuấy đều và mình sẽ cho phần bao tay mình cắt rờ vào. Trộn đều lên và mình để khoảng 5 phút. Sau đó mình sẽ đi rửa lại thật sạch với nước và để cho thật là ráo. Phần này cô bác, anh chị và các bạn mình nên chuẩn bị trước khi mình nấu rau câu. Đây là loại chai Hana sử dụng. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không có, mình có thể sử dụng bất cứ loại chai nào mà có thể nhỏ giọt được. Và một ít chỉ để mình cột miệng lại sau khi tạo hình xong. Phần tạo hình, cô bác, anh chị và các bạn mình giống như mình tạo hình bong bóng nước. Mình sẽ cho phần bao tay vào bình. Sau khi đổ rau câu vào phần bao tay thì mình sẽ bóp bình để tạo ra một cái lực đẩy, giúp cho phần bao tay được căng phồng lên. Mình túm tròn lại và dùng chỉ buộc chặt. Phần này, cô bác, anh chị và các bạn mình tạo hình to bằng khoảng trái chanh là được. Mình làm quen tay thì rất là nhanh và rất là đều.
Phần rau câu nếu mà mình làm bị đông đặc lại thì mình chỉ cần cho ra ngoài chén và cho vào lò vi sóng bấm khoảng 25 tới 30 giây, hoặc là cho lên bếp đun cho tới khi tan chảy ra, không cần phải nóng quá. Sau đó mình cho trở lại bình và tiếp tục làm cho tới khi đến hết. Rau câu sau khi tạo hình xong thì mình sẽ cho vào tủ lạnh để khoảng 1 tiếng, hoặc là cho tới khi rau câu đông đặc lại hoàn toàn. Để lấy phần rau câu thì cô bác, anh chị và các bạn mình sẽ sử dụng một cái tăm nhọn. Nếu mình đâm thẳng vào thì phần rau câu này rất là dễ bị bắn ra ngoài. Nên mình chỉ cần vít nhẹ phần bao tay lên, tạo một lỗ hổng, thì phần rau câu này rất là dễ để lấy. Và đây là thành phẩm của Hana vừa làm xong. Màu sắc rất là đẹp, phần rau câu rất là dẻo mịn. Phần bao tay này người ta hay sử dụng trong y tế và trong việc nấu nướng nên sẽ không ảnh hưởng tới sức khỏe. Phần rau câu cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ để ấm. Sau khi rửa thật sạch thì phần bao tay không bị hôi mùi. Thành phẩm thì vô cùng dễ thương. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích cách tạo hình này. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Mỗi tuần Hana chia sẻ món ăn vào thứ 6. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nha. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.